Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như chúng ta đã biết, thần cấp là một thứ gì đó rất cao siêu mà hầu hết giới hồn sư đều khao khát có được sức mạnh cường đại ấy. Còn nhớ trong lịch sử Đấu La Đại Lục đã ghi chép, tiên tổ Đường Tam đã thi triển ra thực lực thần cấp đánh bại hai vị thần và tạo nên truyền kỳ trên đại lục. Có thể thấy, sức mạnh thần cấp không chỉ có uy lực rời non lấp biển mà còn khiến cho vạn vật phải run rẩy khiếp sợ khi đối diện. Trong những diễn biến tiếp theo của tuyệt thế Đường Môn 2, sức mạnh mang theo uy áp không khác gì với thần cấp đã xuất hiện. Đó là do một nhân vật đại năng xuyên qua từ vị diện khác thi triển ra, người này không ai khác chính là Eli Khắc Tư. Ông là người đã từng bước một chân vào cánh cửa thần cấp nhưng lại không lựa chọn trở thành thần, mặc dù hiện tại chỉ là một tia thần thức nhưng y vẫn có được trình độ cấp thần. Bình thường, vị cường giả này rất hiếm khi ra tay, nhưng lần này khi thi triển ra sức mạnh cấp thần đã khiến cho toàn bộ Hạo Thiên Tông phải chấn động. Vậy, quá trình này diễn ra như thế nào? Ngay bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Khi ấy, Hoắc Vũ Hạo được Phương Đông dẫn về Hạo Thiên Tông ra mắt, hắn được đặt cách cho sử dụng vạn tái hàn băng ngọc thủy sàng để ngồi tu luyện, cảm giác thoải mái khiến tu vi hắn xúc tích lâu nay không ngừng tăng điển lúc 3 cấp. Nhưng khi đang sung sướng hưởng thụ thì một lực lượng kỳ dị trong cơ thể Hoắc Vũ Hạo đột nhiên bừng tỉnh. Ngay ở đan điền, một hạt châu hoàng kim cấp tốc xoáy tròn, điên cuồng nuốt lấy hồn lực cuồn cuộn đang chảy xuôi theo cơ thể. Lúc này, hết thảy 4 cỗ tinh thần cường đại trong thức hải của Hoắc Vũ Hạo đều cảm nhận được nguy cơ mãnh liệt. Sau một thoáng suy tư, Eli Khắc Tư trầm giọng nói, có vẻ phong ấn căn nguyên của Tuyết Đế bị thiên địa nguyên lực trong hàn băng ngọc thủy sàng châm ngòi, chúng ta gặp phiền toái lớn rồi. Tuyết Đế và Băng Đế đều là những hồn thú có thuộc tính băng hàn cường đại nhất thế giới này, nhưng cái lạnh của chúng vẫn chưa là cực hạn băng hàn. Khi băng hàn đến cực hạn sẽ sinh ra biến hóa, cực hạn băng sẽ chuyển hóa thành cực hạn hỏa, lạnh lẽo nhất sẽ hóa thành nóng cháy nhất. Nghe vậy, tất cả đều không tin vào mắt mình, Eli Khắc Tư lại tiếp tục nói, lần này toàn bộ đều bị đả kích, chuyển hóa thuộc tính cực hạn chỉ có thần thức mới đủ khả năng khống chế. Ta cũng từng nắm giữ một phần lực lượng đó, có điều khi xưa ta chuyển hóa cực hạn quang minh sang cực hạn hắc ám. Hiện tại, bản thân cực hạn băng hàn sẽ bắt đầu chuyển hóa về cực hạn, do đó lực lượng càng thêm bành trướng, một khi bùng nổ có lẽ sẽ đạt đến uy lực cấp thần. Ông cực dương sinh là cực hạn bom, ta không có khả năng khống chế, các ngươi cũng không có cách nào thay đổi. Tai nạn bất chợt không ai đoán trước được, tinh thần hải bỗng dưng trở nên u ám buồn bã, tuyết đan nơi đan điền lại lấy tốc độ kinh người bành trướng, tùy lúc đều có thể bùng nổ. Trước tình thế ấy, Hoắc Vũ Hạo tuyệt không bỏ cuộc, hắn xốc lại tinh thần của mọi người rồi quyết định thử mọi cách để có thể sống sót. Ngay sau đó, Hoắc Vũ Hạo đầu tiên đưa quyền khống chế cơ thể giao cho Eli Khắc Tư. Hắn hiểu rõ, chỉ có hợp lực, tất cả mới có cơ hội sinh tồn. Không chỉ hắn, mà cả sinh vật đã từng tồn tại 40 vạn năm băng đế, 70 vạn năm tuyết đế, năng lượng của sinh vật duy nhất bất tử hơn 100 vạn năm qua, kẻ đã hy sinh toàn bộ căn nguyên tinh thần lực, hồn thú 100 vạn năm thiên mục băng tằm cũng nháy mắt giải phóng khí tức bản thân. Năng lượng của tất cả đều tập trung vào một người không biết đã sống bao lâu, một người đã từng bước một chân vào thần cấp, mặc dù hiện tại chỉ là một tia thần thức nhưng vẫn có được trình độ thần cấp. Ngay thời khắc này, tất cả cùng nhau bốc cháy, 5 người một thể, 5 loại năng lượng bất đồng đều được Eli Khắc Tư điều khiển. Nháy mắt, luồng khí tức khủng bố mà cuồng dã từ cơ thể Hoắc Vũ Hạo phóng ra khiến toàn Hạo Thiên Tông chấn động rung chuyển. Dù khí tức này không có lực phá hoại, nhưng khi nó phóng thích ra, tất cả hồn sư cấp bậc dưới phong hào Đấu La ở Hạo Thiên Tông đều hoảng sợ biến sắc, nằm sụi lơ trên mặt đất không biết đã xảy ra chuyện gì. Trước tình thế ấy, Đại Minh, Nhị Minh cùng 10 vị trung niên của trưởng lão Đường cũng tụ tập lại. Sau khi giao phó cho những người kia sơ tán các thành viên trong tông, dặn dò chúng đệ tử có thể chạy bao xa thì chạy, Đại Minh cùng Nhị Minh lập tức bay về phía 5 cỗ hơi thở đang hòa làm một. Trên đường đi, Đại Minh không ngừng than vãn, tiểu tử này không lẽ muốn phủ đầu chúng ta sao? Cuối cùng là chúng ta thử hắn hay là hắn thử chúng ta đây? Lúc này, Phương Đông cũng không thể cử động, cô nàng nghĩ tưởng hai người cha nuôi của mình trong quá trình khảo nghiệm Hoắc Vũ Hạo đã khiến hắn xảy ra chuyện gì. Bởi vậy, ấn ký hoàng kim tam xoa kích trên trán nàng lóe lên, áp lực giảm đi rất nhiều, sau đó phóng đến chỗ Hoắc Vũ Hạo. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.